Hello mọi người, bún bò Huế là một trong những món ưa thích của mình. Một món ăn của Việt Nam mà theo mình nghĩ đáng ra phải nổi tiếng xứng tầm như phở. Nhưng thực tế thì lại rất ít người nước ngoài biết đến. Bún bò Huế ở miền Nam cũng có nhiều cái khác so với bún bò gốc Huế nha. Và mỗi người sẽ có cách nấu riêng. Hôm nay mình sẽ cùng nhau nấu thử nhé. Giờ mình cùng bắt đầu nào. Phần nước dùng thì mình cần 700g xương bò và 700g xương heo. Tỷ lệ là 50-50 hen. Nấu phở thì mình dùng xương bò không, còn nấu bún bò Huế thì phải có thêm xương heo dằn vào để vị không quá nồng mùi xương bò. Mình dùng 700 đến 800g bắp bò. Các bạn có thể dùng nạm bò nếu thích. Bún bò ở ngoài Huế thì còn có cả phần thịt bò tái như phở nữa, nhưng ở đây mình chỉ nấu bắp bò hen. Ngoài ra để tạo vị ngọt thêm cho nồi nước dùng thì mình còn cần 150 đến 200g sả cay. Bắt buộc phải có sả nha, nếu không thì nấu không ra đúng vị đâu. 150 đến 200g hành tây, 200g hành tím. Thơm thì mình cần một miếng nhỏ khoảng 100g, mục đích là để nước dùng được trong. Nếu không có thì mình có thể bỏ qua. Đầu tiên mình sẽ xử lý phần xương trước để khử mùi và giúp cho nước dùng được trong. Cho nước lạnh vào ngập xương và 2 thìa canh rượu trắng. Đun sôi. Mình không cần hớt bọt nhé. Để sôi khoảng 4 đến 6 phút. Sau đó đổ bỏ nước luộc. Rửa xương lại cho sạch. Hành tây và hành tím thì mình lột vỏ, nướng trên bếp hoặc bọc màn nhôm lại, nướng trong lò 200 độ C trong vòng 30 phút để hành tiết ra chất ngọt. Sả cay mình đập dập. Mình cho xương, hành, thơm, bắp bò và sả vào nồi. Cho vào 2,5 lít nước lạnh rồi bắt đầu đun sôi. Sau đó để lửa riu riu. Với miếng bắp bò với đường kính khoảng 8cm như vậy thì mình hầm khoảng 1,5 tiếng là chín. Mình có thể thử bằng cách lấy tăm que đâm vào miếng thịt bò. Nếu không thấy máu bò từ phía trong chảy ra, có nghĩa là thịt bò đã chín rồi. Mình vớt bắp bò ra cho vào nước lạnh để thịt bò săn lại và giòn. Sau đó mình tiếp tục hầm xương thêm 1 giờ nữa hen. Mình châm thêm nước nóng để bù lại lượng nước đã bay hơi. Tiếp theo mình sẽ nấu phần mắm ruốc. Mình trộn 1,5 thìa canh mắm ruốc già Huế với 700ml nước lạnh. Khuấy đều cho tan. Sau đó nấu sôi. Hớt phần cặn dơ nổi trên mặt bỏ đi. Sau khi nấu xong mình sẽ để yên phần mắm này để phần cặn lắng xuống đáy nồi. Mình chỉ lấy phần nước ở phần trên đổ vào nước lèo thôi. Làm như vậy thì nước lèo của mình sẽ trong và ít nồng mùi mắm. Còn bạn nào muốn ăn nồng mùi mắm nhiều thì mình cho trực tiếp mắm ruốc vào nồi nước dùng luôn, không cần phải nấu lên như vậy trước. Nguyên liệu cho phần sa tế cơ bản gồm có 250 đến 300g dầu ăn, 50g tỏi, 10g ớt vảy khô, 1,5 thìa canh bột ớt paprika, chính là để tạo màu thay cho hạt màu điều, 1 thìa cà phê đường, 1 thìa cà phê muối biển, nếu các bạn dùng muối iốt thì dùng 1/2 thìa cà phê nha, 50g ớt sừng và 50g sả. Đây là công thức sa tế cơ bản dùng trong mọi trường hợp. Mình sẽ hướng dẫn cách làm sa tế siêu ngon, siêu đặc biệt, dùng để trộn mì, hủ tiếu trong các video sau. Các bạn nhớ đón xem nhé. Mình phải cắt sả thành từng lát trước khi xay nha. Ớt mình cắt bỏ phần ruột rồi sau đó cũng cắt lát. Cho tỏi và sả vào xay chung. Mình xay ớt riêng. Chảo dầu nóng mình cho sả và tỏi xay vào. Xào đến khi vàng thơm. Rồi mình cho ớt xay vào. Tiếp theo cho ớt vảy khô. Khi cho bột ớt và gia vị vào rồi thì mình hạ lửa nhỏ. Đảo đều thêm 1 đến 2 phút nữa là xong. Phần ớt sa tế này mình chỉ cho 3 đến 4 thìa canh vào phần nước bún bò. Phần còn lại mình sẽ cho vào một cái hũ sành để tủ lạnh xài dần. Thành phần làm chả cua của mình gồm có 200g tôm, 200g giò sống hoặc thịt xay. Xài giò sống thì cho kết quả ngon nhất.
Còn nếu xài thịt xay thì phải là thịt có ít nhất 20% là mỡ nha, thì phần chả của mình mới mềm. 100g thịt cua, 1 thìa cà phê đường, 4 thìa cà phê hạt nêm gà, 1 thìa canh màu dầu điều hoặc dầu từ sa tế lúc nãy mình làm đó. Mục đích chính là để tạo màu. Nếu thích mình có thể cho thêm hành tím hoặc tỏi băm cũng được. Đầu tiên mình cho tôm vào xay nhuyễn. Sau đó cho phần thịt xay hay giò sống vào, xay cho tôm và thịt hòa quyện lại với nhau. Cách truyền thống nếu muốn chả dai thì mình sẽ dùng cối giã, còn xài máy gia đình thì chỉ có độ mềm dai nhất định thôi, chứ không được dai như ngoài tiệm nha các bạn. Sau đó mình cho phần gạch cua nếu có, gia vị và phần dầu ăn vào. Xay cho hòa quyện. Cuối cùng mình cho cua vào thì mình chỉ xay nhẹ nhàng để cua trộn với phần chả mà không bị nát phần cua. Vậy là xong. Thịt bắp bò mình cắt lát vừa ăn. Phần nước hầm xương đã xong, giờ mình lọc lấy phần nước dùng. Sau đó mình cho phần nước mắm ruốc vào, chỉ cho phần nước trong nhé. Mình châm thêm nước cho đủ 3 lít, sau đó nêm vào 1 thìa cà phê đường phèn, 2 thìa canh nước mắm, 2 thìa canh hạt nêm, 1 thìa cà phê muối. Các bạn nêm nếm lại cho phù hợp với khẩu vị của gia đình mình nhé. Sau đó mình cho phần sa tế vào, khoảng 3 đến 4 thìa canh. Rồi khi nào ăn thì mình quết chả cua cho vào nồi nước dùng. Khi thấy chả nổi trên mặt nước là chả đã chín rồi đó. Ở ngoài Huế thì họ ăn bún bò Huế với sợi bún nhỏ mỏng như bún thịt nướng, chứ không phải là sợi bún to như bún bò trong miền Nam nha các bạn. Tata, chúc mọi người thành công và ăn ngon nha. Hẹn gặp lại tuần sau. Bye bye.